nhan sắc không đổi theo thời gian của các mỹ nhân hoa ngữ qua loạt ảnh selfie. Thứ nhất, Triệu Lệ Dĩnh. Có lẽ người hâm mộ phải tốn công hại não rất nhiều mới nhận ra thần tượng Triệu Lệ Dĩnh của mình trong bức ảnh tự sướng của Dĩnh Tomboy. Trong mái tóc ngắn mái ngố cao, đội mũ snapback cực hoành tráng, biểu cảm mí môi tinh nghịch, trông cô rất khác lạ so với hình tượng nữ tính hiện tại của mình. Với đôi mắt to tròn sáng ngời và kiểu tóc đúng chất trẻ con, Triệu Lệ Dĩnh ở tuổi 30 trong bức ảnh selfie vẫn trẻ trung như cô thiếu nữ 18. Thứ hai, Đừng Yên. Có vẻ như hồi xa xưa công nghệ hiện đại còn chưa phát triển mạnh nên những bức ảnh tự sướng của Đừng Yên bị dìm thảm hại. Đừng Yên của thời xưa hiền lành chân chất với kiểu tóc ngắn mái bằng, trông cô dù rất đáng yêu nhưng không được đẹp lung linh như thời điểm hiện tại. Thứ ba, Lý Thấm. Trong thời gian Sở Kiều Chuyện đang công chiếu, tuy chỉ đóng vai phụ công chúa Nguyên Thuần nhưng cái tên Lý Thấm lại nổi như cồn và được nhiều khán giả tìm kiếm vì sự ngây thơ đáng yêu, tạo hình long lanh và diễn xuất tốt của cô. Thế nhưng khán giả cũng được phen ngã ngửa khi đào mộ được ảnh tự chụp của cô nàng. Ngày trước, thậm chí nữ diễn viên trông già dặn hơn nhiều so với bây giờ. Thứ tư, Dương Mịch. Sở hữu gương mặt thanh thoát và đôi mắt to tròn, trông Dương Mịch lúc nào cũng đẹp hút hồn tựa nữ thần xuất hiện trong đời thực. Dù năm tháng có trôi qua, nữ diễn viên vẫn xinh tươi như ngày nào, thậm chí còn mặn mà và quyến rũ hơn rất nhiều. Thứ năm, Lưu Thi Thi. Sở hữu gương mặt xinh đẹp, khí chất thanh tao thoát tục. Từ ngày nhỏ, Lưu Thi Thi đã khiến người hâm mộ đổ dầm trước vẻ đẹp trong trẻo tựa thiên tiên của mình. Theo thời gian, Lưu Thi Thi ngày càng xinh đẹp mặn mà hơn, dường như dấu vết thời gian không hề lưu lại một chút dấu vết trên nữ diễn viên xinh đẹp hoàn hảo này. Thứ 6, Angela Baby. Sở hữu nét đẹp lai hoàn hảo, theo năm tháng, Angela Baby không những không già đi mà ngày càng trẻ trung và xinh đẹp hơn rất nhiều. Khuôn mặt thon gọn, sống mũi cao, làn da trắng trẻ mịn màng như trẻ con và đôi mắt to tròn long lanh là những điểm cuốn hút khó cưỡng của bà xã Huỳnh Hiểu Minh. We'll be right back.